Xin chào các bạn, đây là Nancy. Ngày hôm nay Nancy muốn chia sẻ về bảo hiểm nhân thọ. Và sáng nay Nancy có đọc được một bài phỏng vấn của tiến sĩ Hồ Quốc Tuấn. Và anh ta là một trong những giảng sư rất là nổi tiếng ở bên nước Anh. Hiện tại bây giờ giảng sư này đang làm việc ở tại trường University of Bristol ở bên nước Anh và dạy về ngành kế toán và tài chính. Thì nói chung là Nancy cũng rất là hân hạnh được quen biết anh Tuấn này. Chưa có gặp mặt trực tiếp, Nancy tiếp xúc với anh Tuấn này qua mạng xã hội. Và cũng ở trong nhóm của anh Tuấn này là anh Tuấn luôn luôn chia sẻ về chia sẻ về kinh tế, tài chính và đầu tư. Tại Nancy là trong nhóm đầu tư, cho nên biết về anh Tuấn này và học hỏi về anh Tuấn này rất là nhiều. Và cũng tham khảo và trải nghiệm những cái và học hỏi được những kinh nghiệm của ảnh giảng dạy và viết trên những cái diễn đàn. Thì Nancy rất là tâm đắc và muốn chia sẻ cái bài phỏng vấn của ảnh ngày hôm nay. Nancy muốn chia sẻ cùng các bạn, xin các bạn hãy đón xem. Bao gian nan lầm than, khó khăn thử thách cho ta lớn dần, vấp ngã không làm ta chùn chân, luôn mạnh mẽ đứng lên. Hiện giờ có khoảng 11% dân số tham gia vào bảo hiểm nhân thọ ở Việt Nam và cứ 100 người thì có 11 hợp đồng đã được phát hành. Trong đó có không ít người được tư vấn mù mờ và đang phải lãnh nhận hậu quả. Và đây là hình ảnh của người dân đang tập hợp các đơn tố cáo để gửi đến các cơ quan chức năng và họ khẳng định là bị tư vấn sai sự thật về bảo hiểm nhân thọ, khiến họ có nguy cơ bị mất tiền tích lũy. Ở bên Việt Nam ngộ ghê á, khi mà có chuyện gì cái bắt đầu có họ đổ tên thừa ra nói người dân là ngu, lười biếng, rồi không hiểu biết, rồi tham thì thâm. Trời, chuyện gì ngộ vậy? Nếu mà người ta hiểu biết thì người ta đâu có bị xỏ mũi như vậy. Gặp nhau lần đầu trên báo Tuổi Trẻ, tiến sĩ Hồ Quốc Tuấn đang là một giảng sư ở trường University of Bristol bên nước Anh và thầy dạy về kế toán và tài chánh đã trả lời phỏng vấn với câu chuyện về bảo hiểm nhân thọ sau đây. Sau đây là một vài câu hỏi và câu trả lời chủ chốt của tiến sĩ Hồ Quốc Tuấn, xin các bạn tham khảo ha. Câu hỏi số 1, dưới góc nhìn là chuyên gia kinh tế quốc tế, BH&T có vai trò như thế nào với người dân? Câu trả lời là đa số sản phẩm của BH&T có rất nhiều giới hạn về các trường hợp được đền bù, không phải màu hồng như một số ngôn từ Hoa Mỹ và không phải thích hợp cho mọi người trong xã hội với điều kiện kinh tế khác nhau. Nó không thay thế cho một hệ thống an sinh xã hội và hỗ trợ nào cả. Vì vậy, vai trò của BH&T là không thể thiếu nhưng cũng không nên thổi phồng. Người có điều kiện kinh tế có nhu cầu cần thiết sẽ tự tìm đến. F9 với các mục tiêu về con số 15 cho tới 20%, người dân có BH&T sẽ trở thành những căn bệnh thành tích hoặc chạy đua vì mục tiêu lợi nhuận hơn là thực chất. Liệu có ai khi đưa ra những con số đó có thể đưa ra căn cứ khoa học và tác động của nó tới tăng trưởng kinh tế, an sinh xã hội và những thước đo chất lượng sống của Liên Hiệp Quốc không? Đến bây giờ, những nghiên cứu ở các nền kinh tế phát triển vẫn đang tranh cãi về vai trò của bảo hiểm với những chỉ tiêu đó, nên chúng ta phải cẩn thận trọng trong đánh giá. Vì vậy, đừng buộc người tiêu dùng trở nên thông minh hơn mặt bằng chung và họ sẽ từng bước mua BH&T theo đà phát triển xã hội mà thôi. Câu hỏi số 2, theo ông, nguyên nhân nào khiến thị trường BH&T tại Việt Nam phát triển thiếu lành mạnh? Câu trả lời là thị trường không được quản lý đủ chặt, trong khi các lợi ích tiền bạc quá lớn của việc chốt deal đạt KPT là chỉ số đo lường hiệu quả của công việc, huề hồng, lương thưởng, áp lực doanh số, tất yếu sẽ phát sinh tiêu cực. Huê hồng được trả cho các đại lý bảo hiểm rất cao, áp lực doanh số lên nhân viên ngân hàng và sản phẩm bảo hiểm. Chỉ tiêu doanh thu, lợi nhuận của các công ty bảo hiểm và ngân hàng rất lớn, nên rất dễ xảy ra tình trạng người ta tập trung bán sản phẩm cho bằng được, bất kể khách hàng có thật sự cần hay không.
Câu hỏi số 3. Nhiều công ty bán sản phẩm bảo hiểm liên kết đơn vị dùng tiền khách hàng đầu tư cổ phiếu, trong khi khách hàng không hiểu cổ phiếu là gì, bị thua lỗ. Ông đánh giá gì về sự kiện này? Giảng sư trả lời rằng đây là vấn đề liên quan đến tư vấn. Khách hàng có được tư vấn về rủi ro của các khoản đầu tư này hay không? Là một câu hỏi cần có câu trả lời rõ ràng từ phía các cơ quan liên quan. Trả lời câu hỏi này cần một phiên thảo luận ở Quốc hội về việc trách nhiệm của cơ quan quản lý ở đâu khi mà người dân rơi vào nhiều cái bẫy như đầu tư trái phiếu, mua bảo hiểm liên kết đơn vị mà họ không hiểu họ đang mua cái gì. Nếu chỉ đổ thừa tại dân thì dễ quá đi, cần gì các cơ quan quản lý nữa. Câu hỏi số 4. Nếu không hiểu về sản phẩm bảo hiểm thì không nên tham gia phải không? Câu trả lời của giáo sư là đây là nguyên tắc cần được tuyên truyền rộng rãi từ phía người làm chính sách. Cần thiết phải xem đó là nội dung bắt buộc phía tư vấn bảo hiểm nhấn mạnh và thể hiện rõ trong hợp đồng để cảnh báo người tham gia. Sản phẩm tài chính vốn dĩ là phức tạp, khó tránh tranh chấp, vì thế phải có cơ chế bảo vệ người tiêu dùng khi tranh chấp diễn ra giữa một bên là phái đoàn nghìn tỷ và một bên là người tiêu dùng yếu thế. Nói tóm lại là cái vụ lùm xùm, cái vụ mà lùm xùm về bảo hiểm nhân thọ hiện tại như bây giờ đó là họ sẽ kéo dài và sẽ có nhiều điều thú vị sẽ xảy ra trong tương lai. Hy vọng là cái hồi kết sẽ được tốt đẹp ha. Những cái video clip mà Nancy làm là để chia sẻ những cái kiến thức và những cái trải nghiệm mà Nancy có hàng ngày, chứ không phải là lên đây mà để tranh luận hoặc là bên đây là nói đúng sai về cái vụ kiện nào hết. Mỗi người có mỗi cái quan niệm sống khác nhau và có mỗi cái hoàn cảnh khác nhau, cho nên Nancy không có phải lên đây để tranh luận mà để cho đúng hay sai. Nancy chỉ muốn đưa ra hai mặt xấu và mặt tốt, thì các bạn hãy tự mình tham khảo và coi cái nào nó hợp với mình thì mình quyết định thôi. Cảm ơn các bạn đã đón xem. Nếu thấy hay thì hãy đăng ký kênh của Nancy nhé và cho Nancy một like. Dạ, cảm ơn nhiều và xin hẹn gặp lại. Bye bye.